Chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay mình sẽ làm kèo đấu giữa hai con khủng long cực kỳ mạnh xuất hiện trong hai phiên bản hình khác nhau, Baku trong You Muscle và Effective Argentinosaurus trong Primal Season 1. 1. Effective Sauropod. Effective Argentinosaurus, còn được gọi là Mad Sauropod hay quái vật dịch hạch, là một cá thể Argentinosaurus đã bị nhiễm một loại virus khiến nó trở nên điên cuồng và ham muốn giết mọi sinh vật khác. Về ngoại hình, Sauropod này là một con khủng long Argentinosaurus trưởng thành với màu xanh lục, lam và đuôi màu tía giống như những thành viên còn lại của đàn. Sau khi bị lây nhiễm, nó nhanh chóng phát triển ra hình dạng giống như thây ma, với làn da xanh xám, phần dưới màu xanh lục nhạt hơn một chút và có một chiếc lưỡi xanh xám. Chất nhầy rỉ ra từ mũi và miệng, trong khi mắt nó ngấn nước vì cơn đau từ dịch hạch đang tàn phá cả cơ thể. Vết cắn ban đầu ở chân trước ở bên phải của nó đã mưng mủ, khi phần thịt còn lại đã bị bắt đầu thối rữa với tốc độ ngày càng nhanh. Khi bệnh dịch hoàn toàn kiểm soát, đôi mắt đỏ của khủng long Argentinosaurus đã bị mất đồng tử của chúng và co lại những đường gân, khiến sinh vật này có biểu hiện điên cuồng. Ngay sau khi trở nên nổi khùng và trở mặt với đàn của mình, tình trạng của Argentinosaurus bị nhiễm bệnh nhanh chóng trở nên còn tồi tệ hơn nữa. Thịt của nó bắt đầu hóa lỏng và bong ra khỏi cơ thể, lộ ra các bộ phận của bộ xương, khi phần còn lại của cơ thể trở nên tiều tụy. Những vùng da còn nguyên vẹn của nó được bao phủ bởi các tĩnh mạch đau nhói và mụn mủ giống như nhọt, có thể phát ra âm thanh sủi bọt. Ngay cả khi con thú bất động, môi của Sauropod cũng bị thối rữa, lộ ra những chiếc răng dạt và khớp khỉnh bất thường. Khi nó đuổi theo Spear và Fang, cơ thể của Argentinosaurus bị nhiễm bệnh ngày càng bị tổn thương nặng hơn. Đỉnh điểm là xé toạc phần da và thịt còn lại ở hai bên sườn khi nó nỗ lực thoát ra khỏi một khe núi hẹp. Điều này cũng tiết lộ rằng không còn gì bên trong lồng ngực của nó, chỉ còn là một khoảng trống đen. Sau khi rơi xuống hố dung nham, da của nó trở nên đỏ rực. Về tính cách, trước khi bị nhiễm bệnh, Argentinosaurus này khá ôn hòa và bình tĩnh, thích ăn trái cây cùng đàn của mình. Sau khi chống chọi với virus, Argentinosaurus không còn kiểm soát được hành động của chính mình, bị biến thành một con thú hung bạo do cơn thịnh nộ giết người điều khiển. Nó ngay lập tức bật lại đồng loại của mình, tiêu diệt hoàn toàn cả đàn, bao gồm cả những tổ chứa đầy trứng chưa nở. Khi phát hiện Spear và Fang, Argentinosaurus đã cố gắng giết họ mà không cần suy nghĩ. Các năng lực. Về tốc độ, mặc dù có kích thước lớn nhưng cá thể Sauropod này di chuyển rất nhanh chóng, có thể bắt kịp Spear và Fang, thậm chí có thể nhảy cao về phía bộ đôi, mặc dù đó là nguyên nhân dẫn đến sự sụp đổ của nó. Về sức mạnh, khủng long Argentinosaurus có sức mạnh khủng khiếp mà loài của nó đã có được. Mạnh để chế ngự các thành viên trong đàn của mình, có thể chọc thủng phần bụng của đồng loại bằng một lực từ chi trước, và có thể đâm xuyên qua những tán cây rậm rạp như thể chúng là một cành cây. Về độ bền, ngay cả với cơ thể đã bị phân hủy, Argentinosaurus vẫn sống sót sau nhiều cú đánh có thể gây tử vong nếu nó vẫn bình thường. Thứ duy nhất ngăn chặn cơn thịnh nộ của nó là dung nham nóng chảy, thứ có sức tàn phá khủng khiếp đối với loài Sauropod đến mức nó cháy thành tro. 2. Baku. Baku là nhân vật phản diện chính của You Muscle. Ông là cha ruột của Hurt. Về ngoại hình, như bề ngoài, ông ấy trông rất giống với Hurt, nhưng lớn hơn và có màu xanh lam đậm hơn. Ông ta có hai vết sẹo trên mắt khi ông ấy đã mất một mắt sau trận chiến với Giganotosaurus trong khoảng thời gian trước đây. Về tính cách, ông ta là thủ lĩnh của bầy Tyrannosaurus và rất uy nghiêm đối với những con T-Rex đồng loại của mình, và không dung thứ cho bất cứ ai thuộc loài của ông ta. Phản bội ông ta cũng như rất tàn bạo khi chiến đấu. Mặc dù có bản tính lạnh lùng, ông vẫn quyết định tha cho gia đình nuôi của Hurt vì họ đã nuôi nấng con trai của ông ta. Ông ta không bận tâm việc đã đánh mất một quả trứng có thể là Hurt. Không thể nói rằng ông ấy không thích Hurt, điều đó đúng hơn là ông ấy có nghĩa vụ là người lãnh đạo. Và dường như đang hạnh phúc khi thấy Hurt chiến đấu vì gia đình nuôi của cậu ta. Về cơ bản, ông ta dường như là thủ lĩnh của tất cả các kẻ săn mồi là T-Rex, vì lịch sử giữ vùng đồng bằng tương đối an toàn. Có vẻ như nhiều khả năng những cá thể T-Rex như Hurt theo lẽ thường đã có thể bị giết hoặc bị thương nặng dựa trên hành động của họ. Baku đã giết chết các mối đe dọa với vùng của mình, chẳng hạn như Long Ness hay Giganotosaurus từ phía nam. Công bằng mà nói, chúng ta chủ yếu nhìn thế giới này qua đôi mắt của Hurt, chứ không phải những cá thể T-Rex điển hình. Về cơ bản, Hurt đã chạy đến một bầy mà cậu ta đã quấy rối trong nhiều năm và đánh họ gần chết vì một đống thức ăn trong mắt họ. Không hề biết mối quan hệ giữa You Muscle và Hurt cho đến thời điểm này. Vì vậy, Baku không có nhiều sự lựa chọn với tư cách một nhà lãnh đạo. Ông không thể để mối đe dọa ở lại trên lãnh thổ này, nhưng ông có thể để cậu ta ít nhất sống qua cuộc sống lưu vong. 3. Phân tích trận chiến. Xét về kích thước,
Baku theo mình ước đoán cao 28m, còn Infected Sauropod theo mình ước đoán nó cao khoảng 21m. Vậy rõ ràng về kích thước Baku ăn đứt so với Infected Argentinosaurus. Về sức mạnh, Baku có thể hút vỡ một lỗ to bằng đầu khi nó hút vào một vách đá rất cao. Để dễ xét về sát thương thì Baku ăn đứt so với Hurt, trong khi Hurt có thể dễ dàng rút hạ gục một con Sauropod còn lớn hơn cả Baku. Cho dù có không tính về phía đá hạ gục một con Sauropod thì lực chân của Hurt vẫn cực kỳ mạnh, rõ ràng nhất là khi nó phóng lên cực kỳ cao, còn cao hơn cả một con Sauropod khi đứng thẳng bằng hai chân. Infected có thể dễ dàng chọc lòi xương một con Argentinosaurus to bằng nó. Một cú quất đôi của nó cũng dễ dàng giết một con Argentinosaurus khác, hất văng đồng loại đi dễ dàng, tiếp tục truy đuổi Fang và Spear khi bị mắc kẹt. Nhưng sát thương của Baku vẫn hơn hẳn, vì những gì con Sauropod trong Primal thể hiện vẫn chưa bằng Baku. Các bạn đừng quên là sát thương của Hurt gây ra là cực kỳ mạnh khi hạ gục một con Sauropod rất to, trong khi con Sauropod trong You Muscle vẫn lớn hơn cả những con Argentinosaurus trong Primal. Vậy mà Baku cũng có sát thương lớn hơn Hurt rất nhiều. Về trí tuệ, Baku có trí tuệ cao không khác gì con người. Ông ta cũng có kinh nghiệm chiến đấu rất dày dặn vì đã sống lâu. Ông ta đã từng chiến đấu với 5 con Giganotosaurus, một mình cân 5 con quái vật khổng lồ này. Những con quái vật này được biết là có kích thước rất to và gần như không có đối thủ, và chỉ có Baku là lớn bằng chúng mà thôi. Infected Sauropod thì mình thấy nó khùng là chính, vả lại thì kinh nghiệm của nó chắc chắn không bằng đối thủ vì là một loài ăn cỏ. Vậy nên Baku sẽ vượt trội về trí thông minh. Về độ bền, Baku có thể tăng hàng chục cú đá của Hurt mà vẫn chiến đấu tốt, mà chỉ bị thương khi bị đá vào đầu. Tăng một cú hút rất mạnh, bị Hurt cắn rất mạnh mà chỉ rách da. Infected có khả năng chịu nhiệt cao khi sống sót một thời gian khi bị dung nham thiêu cháy, nhưng vẫn tan thành tro bụi. Tuy nhiên nó dễ dàng bất tỉnh một thời gian khi bị trượt xuống dốc. Vả lại vì cơ thể dần dần bị bào mòn bởi virus, nên theo thời gian, Infected Sauropod sẽ càng lúc càng yếu đi và bị tổn thương nặng hơn. Rõ ràng Baku ăn đứt so với đối thủ ở mặt này. Infected Sauropod có thể cắn tận xương cổ của một con đồng loại. Baku cũng có hàm rất to, tuy nhiên chưa thể hiện gì nhiều. Chúng ta cũng có thể dựa vào Hurt, trong khi Hurt có thể cắn đến tận xương của một con vật to ngang nó. Vậy nên Baku còn có thể cắn đến tận xương của một đối thủ chắc có lẽ to cỡ ngang ông ta. Baku cũng đã từng giết 5 con Giganotosaurus trong trận chiến trong quá khứ. Như vậy Baku vượt trội về lực hàm. Chỉ xét qua các tiêu chí đây thôi, chúng ta đã có thể thấy đây là một kèo cực kỳ lật. Tỷ lệ thắng rõ ràng 100% sẽ nghiêng về Baku trước Infected Argentinosaurus. Thực ra thì Baku có thể cân 10 con Infected Sauropod cũng được. Ok, video của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video tiếp theo.